số báo danh 24, thí sinh Dương Mai Chi, sinh năm 2009, cao 1m40, 26kg, với sở thích là nghe nhạc, xem phim màn hình và đi du lịch cùng với gia đình. Màu sắc yêu thích của Mai Chi là màu đỏ, trắng và tím. Ước mơ của Mai Chi cũng rất đặc biệt, trở thành một giáo viên dạy toán.